Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với channel của mình. Và mình là đang qua sắp tấn cùng một trường này. Thì hôm nay chúng xin quay trở lại với Snoring Elephant Boozer nha. Chúng ta cùng bắt đầu nào. Thì nó mới ra câu đố mới hàng ngày nè mọi người. Đây. Biết rồi. Cho con bò rất trước. Con ngựa hí. Heo chặn bò. Chết rồi, lộn mọi người. Phải đợi con bò rớt xuống đã. Cái này rớt xuống hoàn toàn á. Con bò nó thành thôi cứ để vậy đi. Rồi nhảy lên. Heo nó té nè. Đó. Đụng voi nước. Thôi trở lại ngày mai để có hát nha. Ok. Rồi chúng ta đã đến miền viễn Tây rồi mọi người ạ. Đây. Ui, lần này ăn chắc kiwi à. Lần này á, là con voi nó trúng tù. Cảnh sát trưởng. Rồi đạp cái chạy lên bon đi con. Đúng rồi. Dễ mà dễ. Một trúng tù. Cao bồi hư cao cổ chết rồi. Nè ông già cú. Tập khoan. Ông già cú nè. Cao bồi trưởng lính cục cao bồi thường heo. Rồi dân tộc bò. Rồi voi trúng tù. Ui tội phạm à. Cú gớt. Cách này bạn đã có giải thưởng hươu câu cổ. Chưa giải thưởng nó như thế nào nữa. Đó, thông minh. Rồi, cú, heo, ngựa, bằng hí. Thế là ngựa rất liền. Xây thiên tài toán học mà. Gọi lần này con bò. Ngựa hí đó. Mấy ngày nay là thấy voi nhập viện là nhiều á. Kiwi. Hiểu rồi. Đây đạm bò trước đã. Ê làm lại. Chung bò rước đã. Đó, thông minh easy game. Khoan. Hiểu rồi. Đây. Để nhẹ nhiều. Để nhiều quá không được. Ok. Đây. Để mạnh chút xíu. Mà lần này quả kiwi không có cam nữa mọi người. Rồi con cú. Quái à.
gì đó không ổn này. Không ổn thiệt. Heo nè. Ok, hiểu cách rồi. Đấy, đúng rồi. Ok, mình sẽ mua. Lộn, quên khu lực quay miễn phí mà. Lại 10.000 tiền xu mọi người. Vẫn là 10.000 tiền xu. Rồi. Ok, sử dụng. Rồi. Hồi nãy là nó cho tặng nhưng phải quảng cáo đúng không? Giờ tao mua tuy mất tiền nhưng lại không có quảng cáo. Sơi thông minh. Animation chất lượng. Rồi đụng chết thiệt á. Lúc đó cái gậy đụng không chết mà đụng như động vật thì lại chết. Là sao min? Đấy, đụng rồi. Ê, chết không ăn quả được quả kiwi rồi. Làm lại. Đúng rồi. Ok, còn 2 giây. Let's go. Nhảy lên. Rồi, không được rồi. Nhanh lên heo ơi. Đợi nó qua trước đã mọi người. Đấy, đây mới được nè. Rồi. Chúng ta toán học mà. Nãy giờ chơi mình không biết mà nói rồi đó. Trời, đừng có heo. Mém heo té rồi. Mém heo té rồi đó. Đó, tung chưa. Người hí cái. Chạy Simon. Anh được bắt cái là được rồi. Ok, gì đây? Trong bộ sinh trước. Đấy, còn 1 giây. Yeah. Let's go. Ủa, cái này dễ quá rồi. Không được. Restart. Đây. Ủa, sao hả? Không được hả? Không được, cái này không được. Làm lại. Cái này thì nó quá chậm. Bò rớt cái là đụng liền. Hiểu rồi, nếu bò nó rớt á, không được, là nó phải chia lại. Có cách rồi mọi người, có cách rồi. Đấy, nhanh lên. Xuôi, phải nhanh, phải càng nhanh càng tốt. Cán lên bò. Chết là bò dữ rồi. Đúng rồi. Nhưng thiếu rồi, thiếu thời gian. Không được. Không được, con bò vậy không ổn rồi. Bò vậy không ổn rồi. Đây, đến này khúc này.
Chết là bò nó bị hút xa rồi. Không ổn. Đợi nó kéo lên đã. Không được, không được. Không được. Để kéo xuống rớt. Ê chết rồi, bò rớt rồi. Khó rồi đó. Nhưng vậy thì không có tính kịp mọi người à. Nó không có tới kịp. Đợi cho nó đứng xong rồi nó chuẩn bị lên rớt. Cho con bò rớt. Phải nhanh cũng lẹ vậy mới thắng được. Trời ơi. Ui rớt rồi. Heo. Ủa heo nó không ăn quả kiwi. Chết rồi. Làm lại. Heo ơi, sao mày không ăn quả kiwi heo? Đợi quả kiwi nó kéo lên đã. Rồi cho heo rớt nè. Bịch. Còn 1 giây. Rồi. Cái lộn. Đợi heo kéo lên nè. Đấy. Không được rồi. Thế này mới được. Con heo này sẽ đi chậm thế. Mất thời gian luôn. Ok, làm lại. Đó, đúng rồi. Giờ này mới được nè. Bó cú. Người. Nó chạy trên bồn đó. Đặt vô voi chết. Ôi lộn, voi té. Chết rồi, không đủ thời gian. Chỉ có 5 giây thôi. Đó, còn 1 giây luôn. Mẹ không biết nó thành công hay không nha. Rồi nó thành công rồi, không thành công rồi. Phải cho nó ăn được quả kiwi. Đúng rồi. Ăn đi con. Trời ơi, đúng rồi con ơi. Tuy hơi gắt ghẻ nhưng cũng được, cũng được. Ủa gì à? Này vui lên nè. Có 5 giây à, có 5 giây à. Có 5 giây thôi. Chết rồi, không được rồi. Không được. Phải đợi nha lên xong rồi nó chuẩn bị xuống á. Đấy. Còn 1 giây luôn. Úi dồi ôi. Thằng vô nó lăn cái nó tay hết nha. Rồi, xong mình viễn tay rồi. Mua lên cái. Đen hả? Ok. Gì? Để hạn chế à? Thôi không cần mấy này. Ok. Thì cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Nếu cảm thấy hay thì hãy like và subscribe để ủng hộ channel của mình nhé. Bây giờ thì bye bye.